Hello, xin chào mọi người, lại là mình Alex đây. Và hôm nay hãy cùng mình vào bếp và nấu một món ăn truyền thống nổi tiếng khắp thế giới của Việt Nam nhé. Đó chính là phở. Và hãy cùng bắt đầu thôi. Và để bắt đầu thì mình sẽ chuẩn bị một thau nước, vắt thêm một quả chanh, thêm một chút muối và gừng và ngâm 2 kg xương ống bò qua đêm để khử hết mùi hôi cũng như là bỏ hết máu tanh ra bên ngoài nhé. Tiếp theo thì chúng ta sẽ rửa sạch lại với nước khoảng từ 2 đến 3 lần. Lưu ý là sẽ loại bỏ phần mỡ thừa cũng như là phần thịt thừa bẩm xung quanh đi nhé. Sau đó thì mình có một nồi nước đã bỏ một chút rượu trắng và gừng vào rồi trần phần xương cùng với 1 kg thịt gầu và 800 g đuôi bò. Sau khi trần khoảng từ 2 đến 3 phút thì chúng ta sẽ tắt bếp để ngâm trong 20 đến 30 phút rồi rửa sạch lại với nước 2 đến 3 lần. Trong lúc chờ đợi thì chúng ta sẽ chuẩn bị các loại gia vị như thế này nhé. Và đương nhiên sau đó chúng ta sẽ rang thơm cái phần nguyên liệu này lên và gói lại như mình đang làm nhé. Vì là ở nước ngoài nên mình khá là khó kiếm giá dùng nên là mình đã sử dụng 30g tôm khô để thay thế. Tuy nhiên thì mọi người cũng có thể bỏ qua bước này nhé. Tiếp theo chuẩn bị một cái nồi lớn cho xương cùng với 9 lít nước vào đun. Trong khi đợi nước sôi thì chúng ta sẽ đi nướng hành tây và gừng, nướng thật kỹ và sau đó rửa sạch cũng như phần cháy để nước dùng không bị đắng nhé. Sau khi nước đã sôi thì chúng ta sẽ giảm lửa xuống để nước lăn tăn mà thôi và thường xuyên phất bọt để nước được trong hơn nhé. Chúng ta cũng cho thêm vào một thìa muối hột và phần gia vị đã chuẩn bị trước đó để nước dùng được đậm đà và thơm hơn. Tiếp theo thì chúng ta sẽ chuẩn bị các loại nguyên liệu khác. Hành tây thì chúng ta sẽ cắt lát mỏng. Về phần hành lá thì chúng ta sẽ cắt hai kiểu, đó chính là cắt bình thường như thế này và một là thái sợi nhé. Về phần thịt tái cho bát phở thì mình đã chọn phần bắp bò để nó ngọt và ăn chắc thịt hơn. Sau khoảng 3 tiếng đồng hồ thì phần thịt gầu đã chín và mình sẽ vớt ra để vào bát nước lạnh nhé. Ở thời điểm này thì mình cũng cho vào đây tôm khô, phần hành và gừng mà mình đã nướng trước đó. Và sau hơn 5 tiếng đồng hồ thì mọi người có thể thấy cái phần nước dùng của mình ở đây nó rất là trong. Và cái bí quyết đó chính là đun nhỏ lửa và luôn luôn là vớt bọt nhé. Tiếp tục mình sẽ thái mỏng cái phần thịt gầu và như mọi người có thể thấy thì phần thịt gầu của mình rất là ngon, màu sắc rất là đẹp. Sau 6 tiếng đồng hồ thì nồi nước dùng của mình đã được rồi và bây giờ thì mình sẽ chắt sang một cái nồi khác. Về phần nêm nếm thì mình sẽ cho vào 40g đường phèn, 120ml nước mắm, 40g muối và một thìa canh mì chính. Nhưng mà mọi người cũng nên gia giảm theo cái khẩu vị của gia đình để có được một cái nồi nước dùng ưng ý nhất nhé. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành hầu hết tất cả các bước để nấu nên một bát phở ngon và đặc biệt rồi. Và bây giờ công đoạn còn lại đó chính là kết hợp tất cả các nguyên liệu lại với nhau và hãy cùng bắt tay vào làm nhé. Và như vậy là mọi công đoạn đã hoàn thành rồi và bây giờ chúng ta hãy thử nếm xem là cái thành quả ngày hôm nay như thế nào nhé. Trước tiên thì mình sẽ trộn hết tất cả các nguyên liệu lại với nhau. Và hãy cùng mình thử cái phần nước dùng nhé.
Cái phần nước dùng ấy vị nó rất là thanh, ngọt từ xương. Mình có thể cảm nhận được cái mùi hương của đại hồi, mùi hương của tất cả nguyên liệu ở bên trong phần nước dùng mà mình đã bỏ vào, và hơi tê cái vị của gừng, cũng như là cái vị ngọt của hành nữa. Và đây là cái phần nước dùng của mình, mọi người có thể thấy nó rất là trong. Đương nhiên là nó sẽ có một số cái cặn của thịt bò mà khi chúng ta trần lên thì cũng không thể là tránh khỏi. Nhưng mà nhìn chung thì nước dùng của mình khá là đạt yêu cầu. Khác với nước dùng phương Tây chủ yếu là dùng để làm nền cho các món ăn khác, nước dùng ở các nước châu Á, đặc biệt là Việt Nam thì lại là linh hồn của món ăn. Nên là khi mà chúng ta nấu được cái nước dùng ngon ấy thì chắc chắn là cái món ăn của chúng ta sẽ rất là ngon. Và hôm nay thì mình thực sự là ưng ý với phần nước dùng của mình. Thực sự thì mình không nấu phở quá nhiều đâu, mặc dù là người Việt. Tuy nhiên là bằng những cái kiến thức mà mình học hỏi được, cũng như là các cái kỹ thuật nấu, thì mình đã có thể nấu được cái món nước phở mà rất là đạt yêu cầu theo những gì mình mong muốn. Và mình rất là vui về cái điều đó. Bây giờ chúng ta hãy thử phần thịt xem thế nào nhé. Mình thì mình rất là thích ăn cái phần thịt gầu này, ăn rất là mềm và ngon. Hôm nay thì mình nấu nó đạt đến đúng cái độ mà mình mong muốn, nên là các bạn có thể thấy cái màu thịt nó vẫn còn hơi hồng một chút, và mình rất là vui về cái điều đấy. Hãy cùng ăn thử nhá. Rất là ngon các bạn ạ. Thịt rất là mềm và nó còn ngấm cả cái phần nước dùng này nữa, nên nó lại càng ngon hơn. Phần bánh phở thì mình không đánh giá cao lắm, bởi vì là mình đi mua ở ngoài về, và ở đây thì cũng không có cái bánh phở tươi như ở Việt Nam. Nên là nếu các bạn có điều kiện thì hãy mua cái bánh phở tươi ở các cái hàng phở về nấu ăn thì nó sẽ ngon hơn rất là nhiều nhé. Và hãy thử là cái phần thịt tái gân này. Mình đã phải băn khoăn rất là nhiều nên là chọn phần thịt nào để làm phần thịt tái. Thì cuối cùng thì mình sẽ chọn phần thịt gân, bởi vì ăn sẽ có độ dai nhất định và sẽ rất là ngon khi mà ăn cùng với các cái thành phần khác trong cái món phở. Đã rất là lâu rồi thì mình mới được ăn một bát phở theo cái hương vị của miền Bắc mà đúng như những gì mình mong muốn. Ở Canada thì cũng có phở đấy, nhưng mà hương vị thường thì nó thiên về miền Nam một chút, ngọt một chút. Nhưng mà mình thích ăn cái hương vị phở miền Bắc hơn, nên là tự nấu thì cũng sẽ là một cái giải pháp tốt để giải quyết cái vấn đề đó, đúng không? Và bây giờ chúng ta thử cái phần đuôi bò nhé. Cái phần đuôi bò này thì mình cho vào để ninh cùng với xương để cho nước nó ngọt hơn. Và mình nghĩ rằng là mình ninh nó trong vòng 5 tiếng đồng hồ thì chắc chắn là nó sẽ rất là mềm. Để mình thử nhá. Để mình xé ra cho các bạn xem. Nó rất là mềm. Và cái vị nước xương nó ngấm vào bên trong ấy, nên là nó cũng rất là ngọt nữa. Ăn cùng một chút giá. Ôi, mình quên mất không bắt thêm chút chanh. Ok, và tổng kết lại thì hôm nay mình đã nấu rất là thành công. Cái phần nước phở nó đậm đà, nó ngọt thanh, nó có hương vị của miền Bắc, nên là mình rất là thích. Phần thịt thì mềm, nó ngấm cái phần nước dùng ấy nên nó cũng rất là ngọt. Và tổng hòa lại thì mọi thứ nó đều là kết hợp và rất là hài hòa với nhau. Và hy vọng rằng mọi người cũng có thể nấu một bát phở ngon ngay tại nhà nhé. Mình nghĩ rằng ấy, trong cái nhịp sống hiện đại ngày nay thì chúng ta thường là chọn ra ngoài mua bát phở thay vì nấu tại nhà. Nhưng mà tuy nhiên ấy thì nấu một bát phở vào những dịp cuối tuần cho những người yêu thương thì cũng rất là một cái điều đáng quý. Và đặc biệt là nó thể hiện được cái tình cảm và cái sự truyền thống của người Việt Nam ta, đúng không nào? Nên là hy vọng là mọi người cũng có thể nấu một bát phở ngon tại nhà và sử dụng công thức của mình nhé. Vậy thôi, video của mình đến đây là hết rồi. Nếu các bạn thích thì hãy like, share và subscribe kênh YouTube, nhớ ấn chuông để nhận những thông báo mới nhất. Và chúc mọi người có một ngày mới tốt lành. Xin chào và hẹn gặp lại.